Bổ ngựa là loài côn trùng thú vị với những tập tính độc đáo. Một trong những tập tính hấp dẫn và có lẽ đáng lo ngại nhất là việc bỏ ngựa cái ăn thịt bản tình trong hoặc sau khi giao phối. Tập tính này được gọi là ăn thịt đồng loại tình dục, phổ biến hơn bạn nghĩ trong thế giới côn trùng. Mặc dù hành động này có vẻ tàn nhẫn, nhưng điều quan trọng là phải hiểu lý do sinh học đằng sau nó. Bộ ngựa cái không cố ý tàn ác, nó bị thúc đẩy bởi bản năng và sự sinh tồn. Bổ ngựa cái can rất nhiều năng lượng để tạo ra trứng và đảm bảo sự sống còn của con non. Điều này đặc biệt đúng sau khi giao phối, vì nó cần bắt đầu phát triển ở trùng, hay còn gọi là túi trùng, có thể chứa hàng trăm quả trứng. Việc ăn thịt bồ ngựa được cung cấp cho con cái một bữa ăn giàu dinh dưỡng và dễ kiếm. Nguồn dinh dưỡng này rất quan trọng cho việc sản xuất trứng và tăng cơ hội sống sót cho con non. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng những con cái ăn thịt bạn tình sẽ sinh ra nhiều con hơn và con non khỏe mạnh hơn. Điều này có thể là do cơ thể con đực cung cấp các chất dinh dưỡng thiết yếu, góp phần vào sự phát triển của chung và sức khỏe tổng thể của thế hệ tiếp theo. Mặc dù bộ ngựa đực có vẻ như là nạn nhân trong trường hợp này, nhưng sự hy sinh của nó đảm bảo sự tiếp nối của gen. Từ góc độ tiến hóa, cái chết của nó phục vụ một mục đích lớn hơn. Phần 4. Nghi thức rùng rợn chất đầu và ăn thịt. Hành vi ăn thịt đồng loại tình dục ở bồ ngựa thường khá rùng rợn. Đây là một trong những hành vi tự nhiên gây sốc nhất trong thế giới động vật, nơi mà sự sống và cái chết đan xen một cách tàn nhẫn. Trong nhiều trường hợp, con cái bắt đầu bằng cách can đứt đầu con đực trong khi giao phối. Hành động này không chỉ là một phần của quá trình sinh sản, mà còn là một chiến lược sinh tồn. Đáng ngạc nhiên là việc chất đầu này không giết chết bộ ngựa đực ngay lập tức. Thực tế, con đực vẫn có thể tiếp tục giao phối, một hiện tượng kỳ lạ nhưng có ý nghĩa sinh học sâu sắc. Bộ ngựa đực có thể tiếp tục giao phối ngay cả khi không có đầu nhỏ hệ thống thần kinh thủ cấp nằm ở bụng. Hệ thống này điều khiển các hành vi cơ bản và cho phép con đực hoàn thành nhiệm vụ sinh sản của mình. Hành động tàn nhẫn này cho phép con cái tiêu thụ phấn đấu và ngực giàu dinh dưỡng, cung cấp cho nó nhiều năng lượng hơn để sản xuất chung. Điều này không chỉ giúp con cái tồn tại, mà còn đảm bảo rằng thế hệ tiếp theo có cơ hội sống sót cao hơn. Sau khi tiêu thụ con đực, con cái sẽ sử dụng năng lượng thu được để đẻ trứng. Mỗi bọc chung có thể chứa hàng trăm trứng, đảm bảo sự tiếp tục của loài. Khi trứng nở, những con bộ ngựa con sẽ bắt đầu cuộc sống mới, mang theo di sản của cha mẹ chúng. Chu kỳ sinh sản này, mặc dù tàn nhẫn, là một phần không thể thiếu của sự sống còn và tiến hóa của loài bộ ngựa. Phần 5. Yếu tố bất ngờ. Điều thú vị là không phải tất cả bộ ngựa đực đều trở thành nạn nhân của sự thèm ăn của bản tình. Trong thế giới tự nhiên, sự sinh tồn thường đòi hỏi những chiến lược tinh vi và sự thích nghi đáng kinh ngạc. Đặc biệt là đối với bộ ngựa đực, việc tiếp cận con cái để giao phối là một nhiệm vụ đầy rủi ro. Con đực đã phát triển các chiến lược để tăng cơ hội sống sót của chúng. Một trong những chiến lược này là tiếp cận con cái một cách thận trọng và từ từ, để không gây ra sự chú ý không mong muốn. Một số loài thực hiện các nghi thức tán tỉnh phức tạp, hy vọng xoa dịu con cái và tránh trở thành bữa ăn. Những nghi thức này có thể bao gồm các động tác múa, rung động, hoặc thậm chí là phát ra âm thanh để thu hút sự chú ý của con cái mà không gây ra sự đe dọa. Những loài khác cố gắng tiếp cận con cái một cách lén lút, thường là khi nó bị phân tâm hoặc đang kiếm ăn, và giao phối nhanh chóng trước khi nó nhận ra điều gì đang xảy ra. Điều này đòi hỏi sự kiên nhẫn và kỹ năng cao, vì chỉ cần một sai lầm nhỏ, con đực có thể trở thành bữa ăn của con cái. Yếu tố bất ngờ này đôi khi có thể cho phép con đực trốn thoát với mạng sống của mình. Tuy nhiên, không phải lúc nào chiến lược này cũng thành công. Trong nhiều trường hợp, con đực vẫn phải đối mặt với nguy cơ bị ăn thịt ngay sau khi giao phối. Điều này cho thấy sự khắc nghiệt và tàn nhẫn của tự nhiên, nơi mà sự sinh tồn đòi hỏi sự thông minh, dũng cảm và may mắn. Phần 6. Ngoài ăn thịt đồng loại, các chiến thuật sinh tồn khác. Mặc dù ăn thịt đồng loại tình dục là một khía cạnh hấp dẫn trong hành vi của bộ ngựa, nhưng điều cần thiết là phải nhớ rằng loài côn trùng này còn có các chiến thuật sinh tồn đáng chú ý khác. Những chiến thuật này không chỉ giúp chúng tồn tại mà còn làm cho chúng trở thành một trong những loài săn mới hiệu quả nhất trong thế giới côn trùng. Chúng là bậc thầy ngụy trang, hòa lẫn hoàn hảo vào môi trường xung quanh để phục kích con mồi không ngờ tới. Khả năng ngụy trang của bồ ngựa không chỉ giúp chúng tránh được kẻ thù, mà còn giúp chúng tiếp cận con mồi một cách dễ dàng hơn. Màu sắc và hình dạng của chúng có thể thay đổi để phù hợp với môi trường xung quanh, từ màu xanh của lá cây đen màu nâu của vợ cây. Bộ ngựa cũng là những kẻ săn mồi cực kỳ kiên nhẫn, chờ đợi thời điểm hoàn hảo để tấn công với phản xạ nhanh như chớp.
Chúng có thể đứng yên trong nhiều giờ, chờ đợi con mồi đến gần. Khi con mồi đến trong tầm với, bộ ngựa sẽ tấn công với tốc độ và độ chính xác đáng kinh ngạc. Phản xạ nhanh nhạy của chúng giúp chúng bắt được con mồi trước khi con mồi kịp nhận ra nguy hiểm. Chân trước mạnh mẽ của chúng được trang bị gai sắc nhọn, cho phép chúng bắt và khuất phục con mồi lớn hơn nhiều so với bản thân. Những chiếc chân này không chỉ mạnh mẽ mà còn rất linh hoạt, giúp bò ngựa giữ chặt con mồi trong khi chúng ăn. Bộ ngựa có thể ăn nhiều loại con mồi khác nhau, từ côn trùng nhờ đến những con mồi lớn hơn như chim non và thần lan nhỏ. Khả năng săn mồi đa dạng này giúp chúng tồn tại trong nhiều môi trường khác nhau. Ngoài ra, bỗ ngựa còn có khả năng quay đầu 180 độ, cho phép chúng quan sát môi trường xung quanh một cách toàn diện. Điều này giúp chúng phát hiện kẻ thù và con mồi từ xa, tăng cơ hội sống sót và săn mồi thành công. Đôi mắt lớn của chúng cũng giúp chúng nhìn rõ trong điều kiện ánh sáng yếu, làm cho chúng trở thành những kẻ săn mồi hiệu quả cả ban ngày lẫn ban đêm. Tóm lại, bố ngựa không chỉ nổi tiếng với hành vi ăn thịt đồng loại mà còn với những chiến thuật sinh tồn đa dạng và hiệu quả. Từ khả năng ngụy trang, kiên nhẫn săn mồi đến sức mạnh và sự linh hoạt của chân trước, bố ngựa thực sự là một trong những loài săn mồi đáng gờm nhất trong thế giới côn trùng. Những đặc điểm này không chỉ giúp chúng tồn tại mà còn làm cho chúng trở thành một phần quan trọng của hệ sinh thái. Fanbase, sự thật thú vị cuối cùng. Mặc dù có bản chất săn mồi, bố ngựa nhìn chung vô hại đối với con người. Trên thực tế, chúng được coi là loài côn trùng có lợi trong nhiều khu vườn vì chúng giúp kiểm soát quần thể sâu bệnh gây hại. Vì vậy, lần tới khi bạn gặp một con bồ ngựa, hãy dành một chút thời gian để đánh giá loài sinh vật hấp dẫn này và những hành vi phức tạp đã cho phép chúng phát triển mạnh trong hàng triệu năm.